Chú bộ đội cất công tập luyện ăn nói trước khi ra mắt gia đình bạn gái, nhưng thật ra bộ quân phục đã là một điều khiến phụ huynh thấy ưng mắt rồi. Dạ con chào hai bác ạ. Ngày hôm nay con đến ra mắt gia đình. Rất là mong là trong quá trình chúng con quen nhau thì mong gia đình tạo điều kiện để chúng con có thể tiến xa hơn trong mối quan hệ này. Con thì đã quen em được khoảng thời gian rồi và mong rằng là chúng con sẽ tiếp tục hành trình này. Và người ta thường nói rằng là em ơi đừng lấy chồng giàu, lấy chồng bộ đội làm dâu Bác Hồ. Như vậy thì bộ đội chúng con là chỉ có tình cảm chân thành và yêu thương em hết mức. Mong là hai bác tạo điều kiện để chúng con có thể tiến xa hơn, và con hứa rằng là con sẽ mang đến cho em tình cảm chân thật, đầm ấm và mang hết sức mình để dành cho em những điều tốt đẹp nhất. Dạ mong gia đình tiếp tục ủng hộ và cho chúng con có thể tiến tới xa hơn, là tiến tới hôn nhân ạ. Dạ vâng ạ, con cảm ơn gia đình ạ. Dạ. Mời đẹp, mời đẹp.